Thợ máy 5D xin chào các bạn. Chắc hẳn nhiều bạn chưa biết hiện nay trên thế giới đang tồn tại rất nhiều những chiếc xe hơi hiện đại nhưng lại có hình dáng vô cùng kỳ lạ và độc đáo, nếu không muốn nói là điên rồ hay quái dị. Với thiết kế và công nghệ đi trước thời đại, tưởng chừng như chỉ xuất hiện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng. Chúng có hình dáng khác hẳn với những chiếc xe hơi truyền thống mà chúng ta thường thấy, nhưng lại được trang bị những công nghệ tối tân và hiện đại nhất thế giới hiện nay. Mời các bạn hãy cùng với kênh Thợ Máy 5D chúng mình đi tìm hiểu về những chiếc xe hơi kỳ lạ và độc đáo và cũng là hiện đại nhất trên thế giới hiện nay. Chiếc siêu xe chỉ có da bọc xương được làm từ sợi vải. Một chiếc siêu xe với vỏ được làm từ vải thật sự khó tin phải không các bạn? Nhưng chiếc xe này lại hoàn toàn có thật. Đó chính là chiếc BMW Gina. Điều khiến chiếc xe trở nên đặc biệt, nó có thể mở hé cabo của mình để lộ trái tim là khối động cơ bên trong, rồi sau đó lại đóng lại mà không hề có dấu vết. Bên cạnh đó là một cặp đèn pha có thể tự mở ra và khép lại trông như đôi mắt. Điều mà chưa một chiếc xe nào khác có thể làm được. Nhìn chiếc xe này thay đổi hình dáng, Thợ Máy 5D trông nó giống như một sinh vật sống hơn là một chiếc xe hơi. Vỏ của xe được làm từ sợi tê sáp sốt sale. Đây là sợi vải rất nhẹ và bền, với độ đàn hồi cao, cho phép ánh sáng xuyên vào trong nội thất bên trong xe. Cũng vì thế mà trọng lượng của xe có thể cắt giảm hàng trăm kg. Chiếc xe hơi chân dài có thể tự nâng cao gầm để thoát khỏi cảnh tắc đường. Khi chúng ta nói đến tắc đường thì chắc hẳn ai cũng đã từng trải qua rồi phải không các bạn? Và không khỏi cảm thấy ngao ngán. Nhưng giờ đây với chiếc xe hơi chân dài này, chúng ta không cần phải lo lắng mỗi khi gặp cảnh tắc đường nữa. Chiếc xe hơi chân dài có tên là Hum Rider. Đúng như tên gọi của mình, xe được trang bị hệ thống thủy lực tùy chỉnh, có thể tự nâng gầm xe cao lên đến 1,6 m, cao hơn cả chiều cao của admin kênh Thợ Máy 5D. Chiều cao này vừa đủ để chiếc xe có thể dễ dàng vượt trên đầu các mẫu xe khác khi tắc đường. Đây được xem là câu trả lời cho nỗi ám ảnh trước cảnh tắc nghẽn giao thông. Để đảm bảo độ chính xác và thao tác lái thuận tiện hơn, xe được lắp đặt 4 camera và 4 màn hình cảm ứng. Với sự biến đổi khéo léo chỉ bằng một nút bấm, mẫu xe có thể khiến cả dòng phương tiện ùn tắc phải chui gầm của mình và thoát khỏi cảnh tắc đường một cách nhanh chóng nhất. Chiếc xe kỳ lạ có vảy như rồng, cỗ xe tương lai bước ra từ Avatar. Nếu phải dùng một từ để có thể diễn tả về chiếc xe này thì Thợ Máy 5D chỉ có thể nói là đỉnh của chóp thôi. Lấy cảm hứng từ bộ phim viễn tưởng Avatar, siêu xe Vision AVTR có thiết kế vô cùng mới lạ và được trang bị nhiều công nghệ hiện đại đi trước cả thời đại hiện nay. Trông nó chẳng khác gì một sinh vật sống. Thay cho cửa xe truyền thống, AVTR sử dụng dạng cửa chắn tự động thu mở, giúp chúng ta ra vào một cách dễ dàng hơn. Tất cả bánh xe đều có thể đánh lái riêng rẽ. Kiểu trục đặc biệt này cho phép xe chuyển động ngang hoặc chéo. Điểm nhấn của chiếc xe nằm ở 33 đĩa đa chức năng nằm phía sau xe, có thể đóng mở một cách tự động. Hệ thống còn giúp tăng tính khí động học cho xe. Nhìn từ xa thì Thợ Máy 5D trông những chiếc đĩa này giống như những chiếc vảy rồng vậy. Thật là đẹp mắt phải không các bạn? Mẫu xe hiện đại với tính năng hoàn toàn mới lạ đi trước thời đại. Với thiết kế trẻ trung và hiện đại của mình, siêu xe Renault Trezor từng nhận giải thưởng cho chiếc xe có thiết kế đẹp nhất thế giới vào năm 2016. Với những công nghệ hiện đại và tân tiến nhất thời điểm hiện tại, độc đáo nhất chính là phần thân trên ở phía trước của mui xe có thể nâng lên trông giống như đang biến hình. Siêu xe Renault Trezor đem đến một cái nhìn hiện đại, tượng trưng cho một chiếc xe đến từ tương lai. Thân xe được phủ hoàn toàn bằng sợi carbon siêu nhẹ với kiểu dáng mượt mà. Sợi carbon được thể hiện dưới dạng cấu trúc phân tử bao trùm toàn bộ thân xe. Chiếc xe ô tô dài nhất thế giới có cả bể bơi và sân đậu trực thăng, với chiều dài lên tới 30,54 m và có tới 26 chiếc bánh xe. Ngoài ra nó còn có một bể bơi và bồn tắm nước nóng hoàn chỉnh ở bên ngoài, một sân golf mini và sân đỗ trực thăng với sức chứa 75 người cùng một lúc. Siêu xe American Dream được sách kỷ lục Guinness công nhận là chiếc xe hơi dài nhất trên thế giới hiện nay. Với chiều dài quá khổ của mình, xe còn một góc cua rất rộng để có thể quay đầu.
Vì thế xe chỉ có thể di chuyển trên những tuyến đường quốc lộ. Nhưng thực sự chiếc xe được tạo ra với mục đích để trưng bày thôi các bạn ạ. Nhìn chiếc xe dài ngoằng như thế này thì thợ máy 5D thiết nghĩ không biết sẽ như thế nào nếu chiếc xe này chạy trên đường phố Việt Nam của chúng ta. Chiếc xe hơi tí hon nhỏ nhất trên thế giới. Chiếc xe hơi nhỏ nhất mà bạn từng trông thấy có thể nhỏ tới mức nào, nhưng thợ máy 5D chắc chắn rằng nó không thể nhỏ hơn chiếc xe hơi tí hon này được đâu. Với chiều dài là 1,3m, rộng 1m và cao 1,2m, mà trọng lượng chỉ 59kg. Piu P50 là sản phẩm của công ty Piu đến từ Anh Quốc, được sách kỷ lục Guinness công nhận là chiếc xe hơi nhỏ nhất trên thế giới hiện nay. Xe Piu P50 nguyên bản có 3 bánh, 2 bánh trước và 1 bánh sau, với 1 chỗ ngồi. Những chiếc xe hơi nhỏ nhắn này có khá nhiều ưu điểm như nhỏ gọn nên dễ luồn lách và tìm chỗ đỗ, thay lốp thì đơn giản, không mất nhiều thời gian chăm sóc xe, tiết kiệm được nhiên liệu. Tuy nhiên, nhược điểm của nó cũng không hề ít đâu các bạn ạ. Đầu tiên là chiếc xe này sẽ không phù hợp với một người cao lớn. Xe hơi kỳ lạ có thể lặn dưới nước như tàu ngầm. Chiếc xe độc đáo này có tên là SQ3, ra mắt từ năm 2008. Đến nay, SQ3 vẫn đang là chiếc xe hơi lai tàu ngầm duy nhất trên thế giới hiện nay, có thể lặn và di chuyển dưới đáy biển như một chiếc tàu ngầm. Xe có thiết kế mui trần, ngoài việc có thể chạy trên bờ, bơi lội dưới nước, thì xe còn có thể lặn như một chiếc tàu ngầm. Chúng ta chỉ việc lái xe xuống nước rồi bấm nút, xe sẽ tự động lặn xuống như tàu ngầm siêu tốc nhờ được trang bị một cánh quạt phía sau xe. Xe cũng có tới 3 motor điện, một để chạy trên cạn và 2 chiếc để dành cho việc lặn dưới nước. Nội thất đã được thiết kế lại hoàn toàn để có thể ngâm mình dưới nước. Nhược điểm duy nhất của xe có lẽ là thiết kế mui trần khiến người lái sẽ bị ướt sũng khi lặn dưới nước các bạn ạ. Xe hơi trong suốt có thể nhìn thấu vào bên trong. Đúng như tên gọi của mình, chiếc xe này hoàn toàn trong suốt các bạn ạ. Chúng ta có thể nhìn xuyên thấu qua lớp vỏ của xe, thấy toàn bộ không gian nội thất cũng như động cơ bên trong. Chiếc xe là sản phẩm của công ty TRW Automobile tại Đức. Vỏ của xe được làm từ acrylic cải tiến, loại nhựa trong suốt có độ bền cao. Ngoại trừ động cơ, bánh xe và vô lăng thì các bộ phận còn lại là hoàn toàn trong suốt. Xe trong suốt được xem là một cách mạng trong lĩnh vực sản xuất xe hơi. Nhưng hiện tại vì một số lý do an toàn và riêng tư của người lái mà chiếc xe này vẫn chưa được cấp phép lưu thông cũng như thương mại hóa trên toàn cầu. Mars Rover, siêu xe đến từ sao Hỏa của NASA. Với vẻ ngoài hầm hố như thế này, chắc hẳn nhiều bạn cũng như thợ máy 5D chúng mình nghĩ rằng đây là một chiếc xe của người dơi phải không nào? Nhưng thật ra đây là chiếc Mars Rover, chiếc xe của NASA dùng để thám hiểm trên sao Hỏa đó các bạn ạ. Ngoài vẻ ngoài siêu hầm hố của mình thì Mars Rover còn được trang bị những công nghệ hiện đại tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay để có thể làm việc một cách trơn tru trên sao Hỏa. Nó có 6 chiếc bánh xe được thiết kế rất mới lạ. Các bánh xe được thiết kế dạng hình cầu có kích thước khá lớn, với thiết kế lốp hở không xăm để tăng độ ma sát. Bộ bánh xe hầm hố giúp cho xe có thể vượt qua hầu hết các loại địa hình trên sao Hỏa. Việc trình làng chiếc Mars Rover đã một lần nữa khẳng định tham vọng và nỗ lực đưa con người khám phá sao Hỏa trong tương lai của NASA. Chiếc xe hơi hình đa giác kỳ lạ nhất trên thế giới. Nếu chỉ nhìn bề ngoài như thế này, liệu các bạn có tin đây là một chiếc xe hơi không? Thợ máy 5D thì trông nó giống như một chiếc phi thuyền không gian đang bay lơ lửng trên đường. Thật ra đây là mẫu xe hơi của hãng thiết kế giày United Snow với tên gọi là Lores, với ý tưởng tạo ra một tác phẩm nghệ thuật có thể lăn bánh trên đường phố. Thiết kế phải là độc nhất vô nhị, chưa một nơi nào trên thế giới có. Vì vậy, Lores được thiết kế trên nền tảng kết hợp tấm polycarbonate màu đen với cảm hứng từ mẫu xe Lamborghini nhiều góc cạnh. Ở bất kỳ nơi nào khi xe dừng lại, người qua đường khó lòng mà nhận biết đây là một chiếc xe hơi. Chiếc xe độc đáo này có 2 chỗ ngồi thôi các bạn ạ, và có thể đạt tốc độ tối đa lên tới 120 km/h. Chiếc bàn bia chạy nhanh nhất thế giới. Với những người đam mê bộ môn bia như thợ máy 5D thì đây là một chiếc xe hơi trong mơ.
Chúng ta có thể gọi đó là xe ô tô hay bàn bia đều đúng. Và nếu gọi nó là bàn bia thì đây chính là chiếc bàn bia chạy nhanh nhất thế giới, với tốc độ tối đa có thể lên tới 160 km/h. Nguyên mẫu của chiếc xe này là chiếc Chevrolet Corvette, ra đời vào năm 1959, đã được chủ nhân của nó tái sử dụng làm bàn bia. Chủ sở hữu của xe là một người đam mê bộ môn bia, vì vậy anh đã chi 3.000 đô la Mỹ và mất 7 ngày để nâng cấp chiếc xe của mình thành một chiếc bàn bia di động, để anh có thể chơi bia bất kỳ ở nơi đâu mà mình muốn. Với sự phát triển nhanh chóng của khoa học và công nghệ, những chiếc xe hơi ngày càng trở nên hiện đại và mới lạ hơn. Ngoài những chiếc xe hơi kỳ lạ và độc đáo mà Thợ Máy 5D đã giới thiệu tới các bạn, thì vẫn còn rất nhiều những mẫu xe hơi kỳ lạ khác nữa. Và nếu bạn còn biết chiếc xe hơi kỳ lạ nào thì hãy chia sẻ với Thợ Máy 5D và các bạn khán giả khác cùng biết nhé. Chúng mình rất vui khi được chia sẻ tới các bạn những kiến thức mới lạ và thú vị về lĩnh vực xe hơi và công nghệ. Còn bây giờ thì